Chào các bạn, món ăn hôm nay của mình sẽ là món cá hồi sốt cà chua. Thường chúng ta hay sốt cà chua bằng các loại cá sông như là cá chấm, cá chép. Nhưng mà hôm nay các bạn hãy thử với cá hồi sốt cà chua thì người già trẻ nhỏ yên tâm vì nó không có xương dăm. Và mình cũng chia sẻ với các bạn cách để làm cho cá hồi không còn một tí mùi tanh nào nữa cả. Mình đã có một cái video chi tiết về cách khử mùi tanh của cá hồi, các bạn có thể xem lại. Rất đơn giản là cá hồi chúng ta đánh vẩy, rửa sạch và cắt khúc. Sau đó các bạn lấy đường xoa xung quanh miếng cá và để chừng 10 phút. Nếu không muốn cá còn vị ngọt đường thì các bạn rửa lại bằng nước lạnh và lau khô bằng giấy ăn. Vậy là cá sẽ không còn tanh nữa. Để cá được đậm đà thì trước khi rán thì bạn nên ướp một chút muối. Khi rán thì mình rán mặt thịt trước, còn mặt da thì rán sau để cái phần da nó được giòn lâu. Khi dở thì mình nhấc chảo sang bên cạnh như thế này để dầu nó khỏi bắn ra ngoài nhiều quá. Nếu mà không thích bắn dầu ra ngoài một tí nào thì trước khi cho cá vào bạn lấy một thìa bột bạn rắc vào dầu. Nhưng như vậy thì phải cho dầu nhiều hơn, còn đây mình cho ít dầu thế là mình không cho bột. Bếp có 6 số thì mình bật số 5 thôi, và khi rán một mặt nó cứng lên thì lúc đấy mình hãy dở. Và mình sẽ trở các mặt để cho miếng cá được giòn đều. Chỗ cá này là khoảng 8 lạng các bạn ạ. Cá giòn thơm lắm rồi các bạn ơi, nhìn lớp da nó phồng lên như thế này cơ mà. Chúng ta hãy làm sốt cà chua nhanh để khi đổ vào cá thì cá vẫn hãy còn giòn như thế này nhé. Mình sẽ cho dầu vừa phải vào chảo, không cần nhiều lắm, và cho một tí muối vào. Cà chua này là mình trồng ở ban công, trời lạnh rồi cho nên là thu hoạch vào nó hơi héo héo một chút. Chỗ này khoảng 3 lạng cà chua. Mình rán hai mặt để cho cà chua nó thơm. Các bạn đừng cắt nhỏ cà chua nhé, mình cắt miếng to như thế này để chốc nữa bỏ vỏ cho nó dễ. Xong rồi mình cho nước sôi vào xâm xấp. Trước khi cho cà chua vào thì mình đã cho một chút muối rồi, thì bây giờ mình sẽ cho thêm một ít hạt nêm. Đây là hạt nêm mua của siêu thị Tây. Các bạn có thể nêm nếm tùy theo khẩu vị của gia đình. Cà chua khi đã đun mềm rồi thì mình lấy cái đũa dầm nát và mình bỏ vỏ cà chua. Khi này thì bỏ vỏ cà chua rất là dễ. Cá trước khi rán đã có ướp chút muối rồi, và sốt cà chua cũng đã có chút muối và hạt nêm rồi, thì bây giờ mình chỉ cần cho nửa thìa nước mắm là đủ. Cuối cùng thì ta cho hành và thì là vào, cần cho cái dọc hành trước để cho nó chín trước. Cá hãy còn nóng giòn đây các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ đổ sốt cà chua lên cá. Mình chỉ đổ sốt cà chua lên cá như thế này để khi ăn cá hãy còn giòn rộp. Chứ còn nếu mà cho cá vào nấu cùng với sốt cà chua thì cá sẽ ỉu không còn giòn nữa. Như thế này là cá đã rất đậm đà rồi và rất thơm mùi hành và thì là. Có một chút nước cà chua để khi ăn sẽ rưới lên cơm rất là ngon. Nào bây giờ chúng ta hãy thử thành quả của mình. Cơm trắng dẻo ăn với cá sốt cà chua vào mùa thu hơi lạnh như thế này thì còn gì ngon miệng hơn. Miếng cá vẫn rất giòn và ngọt thơm, sốt cà chua đậm đà. Con tưởng cá này không làm được món này. Ngon, không tanh. Không hề tanh các bạn nhé, hãy làm thử theo cách của mình.